Xin kính chào quý vị và các bạn đang nghe chuyện trên kênh Chuyện Ngôn Tình của MC Kiều Hoa. Kiều Hoa xin gửi đến quý vị và các bạn tập tiếp theo của bộ truyện Chồng Cũ Đừng Đến Làm Phiền Tôi. Các bạn thân mến, trong tập 8, chúng ta đã biết được những bí mật của Lục Phiến Dương cùng những nội tâm giằng xé của Trình Huy khi đã phá bỏ đi đứa con của mình. Nếu Hứa Giai Kỳ biết được sự thật này thì sẽ ra sao đây? Xin kính mời quý vị và các bạn cùng nghe tiếp tập ngày hôm nay. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và chia sẻ để ủng hộ cho Kiều Hoa. Kiều Hoa xin kính chúc quý vị và các bạn có những phút giây nghe chuyện thật thư giãn. Anh ta không có nhà sao? Lâm Quân Dao thử bấm chuông lại một lần nữa, kiên nhẫn đứng đợi. 5 phút, 10 phút, rồi 15 phút trôi qua, cánh cửa vẫn đóng im phăng phắc. Từ bỏ ý định gặp Trình Huy ngày hôm nay, Lâm Quân Dao cất bước rời khỏi đấy. Mãi cho tới khi cô ta bước vào thang máy, tiếng giày cao gót nện xuống nền nhà mới biến mất trên hành lang. Trong thang máy, Lâm Quân Dao trầm tư nghĩ ngợi. Vốn dĩ cô ta định nói cho hắn biết sự thật về cái thai trong bụng của Hứa Giai Kỳ. Tuy nhiên đến giờ phút này điều đó vẫn chưa thực hiện được. Trình Huy, anh nghĩ thử xem, tôi có nên cho anh biết không? Lâm Quân Dao và Trình Huy vốn không thù không oán, vì vậy việc cô giúp hắn hay ngược lại cũng là lẽ thường tình. Nếu không phải vì công ty kia ép cô quyến rũ hắn, bản thân Lâm Quân Dao cũng không phải cúi đầu xin tha thứ. Vì ai mà cuộc sống của cô ta lại mệt mỏi đến vậy? Kể từ ngày bị Trình Huy phát hiện thân phận gián điệp, Lâm Quân Dao tuyệt nhiên không lại gần hắn, quay sang tiếp cận với Lục Phiến Dương. Một khi thành công bước vào nhà họ Lục, tương lai của cô chắc chắn sẽ rực rỡ. Nắm trong tay bí mật to lớn của gia đình họ, Lâm Quân Dao chỉ cần thở thôi cũng khiến ai đó thấp thỏm không yên. Bên cạnh Lâm Quân Dao, một người đàn ông dương mắt nhìn cô với vẻ thèm thuồng. Đứng trước một người phụ nữ, vòng nào ra vòng đấy, gã làm sao kiềm chế cho được. Em ơi, đi không? Nhận ra ánh mắt bất thường của gã, Lâm Quân Dao mỉm cười, nhẹ nhàng tiến lại gần, nâng chân đá vào hạ bộ của gã rồi bấm nút đi ra ngoài. Lần sau, nhớ coi ngày trước khi đi cua gái. Một người đàn ông đáng tuổi bố cô mà lại có suy nghĩ như vậy ở chốn đông người, thật ghê tởm. Lâm Quân Dao đi rồi, gã vẫn ngồi ôm hạ bộ trong thang máy, gương mặt nhăn nhó khó chịu. Người gì đâu mà... Không còn bị làm phiền bởi tiếng chuông cửa, Trình Huy thở phào nhẹ nhõm, nhìn lại đống quần áo đã thu dọn gọn gàng vào trong vali, hắn bất giác mỉm cười. Giai Kỳ, đợi anh sẽ đến bên em ngay đây. Sau khi chuẩn bị xong xuôi, Trình Huy gọi điện cho trợ lý, yêu cầu cậu ta phải thuê được căn hộ ngay bên cạnh chỗ Hứa Giai Kỳ đang ở. Người ta nói nhất cự ly, nhì tốc độ, do đấy muốn cua lại vợ bầu phải nhanh chân hơn. Ngày mới vẫy gọi Hứa Giai Kỳ bằng thanh âm của động cơ xe máy dưới chung cư. Cô bước xuống giường, thực hiện các thao tác từ quen thuộc tới mức thành thục trước khi đi làm. Hôm qua cô đã gặp Trình Huy ở đấy, mong rằng hôm nay hắn ta sẽ không tới. Tôi chỉ đang lợi dụng anh mà thôi. Soi mình trong gương, Hứa Giai Kỳ nhớ lại lời cô nói với Trình Huy hôm qua. Giả sử hắn không tùy tiện đến tìm cô, chắc hẳn Hứa Giai Kỳ sẽ không nói mấy lời tổn thương đến vậy. Chồng cũ, người yêu cũ, hai người muốn tôi phải làm như thế nào đây? Những gì đã qua, cô tự dặn lòng đừng nghĩ quá nhiều. Vậy mà mới ly hôn chưa được bao lâu, Hứa Giai Kỳ cảm giác vầng trán của mình có nhiều nếp nhăn hơn thì phải. Không được, mặc kệ bọn họ có nói gì đi nữa, Hứa Giai Kỳ quyết không mềm lòng. Đưa tay đặt lên bụng mình, Hứa Giai Kỳ nhẹ nhàng thủ thỉ. Bé con, chúng ta đi làm thôi. Bước ra khỏi nhà, Hứa Giai Kỳ lại tiếp tục lo lắng. Thêm vài tháng nữa, cái bụng của cô sẽ lớn lên. Khi đó, công việc này có thể duy trì được nữa không? Hình như ở quán cà phê đó, chưa ai biết cô mang thai cả. Nếu họ buộc cô nghỉ việc để thuê người mới, hẳn Hứa Giai Kỳ sẽ khó mà trụ vững tại căn hộ chung cư này. Cô vừa ra khỏi thang máy tầng trệt, nhân viên vận chuyển đã bê đồ đạc đi tới. Cái đèn kia... Vô tình nhìn thấy một phần đèn bị lộ ra khỏi bọc giấy. Hứa Giai Kỳ nhớ tới nhà Trình Huy, cũng là chỗ ở của cô trong suốt 3 năm qua. Chắc không phải đâu. Nhận định đó chỉ là sự trùng hợp. Hứa Giai Kỳ phủ nhận ý nghĩ vừa xuất hiện trong đầu mình. Đến chỗ làm, Hứa Giai Kỳ vẫn tiếp tục thực hiện công việc của một nhân viên thu ngân. 4 riêu đây, ai ăn 4 riêu không? Chị Kỳ, ăn sáng chưa? Lam, nhân viên của quán vừa tới, đi lại hỏi thăm Hứa Giai Kỳ. Ngửi thấy mùi mắm tôm, cô không kìm được mà vội chạy vào trong nhà vệ sinh để nôn ọe. Ngay lúc đó, Lam đã nở một nụ cười nguy hiểm. Không nằm ngoài suy nghĩ của em, đúng là chị đang mang thai rồi. Lam vào làm việc ở quán trước Giai Kỳ 1 năm, ngỡ rằng khi Thu Ngân nghỉ, cô sẽ là người đứng ở vị trí đấy. Vậy mà chưa kịp lân la hỏi quản lý,
Hứa Giai Kỳ đã bất thình lình xuất hiện chiếm chỗ của cô. Giai Kỳ, em không cố ý đâu, là do chị chuốc lấy đấy nhá. Mang theo mấy tấm ảnh ghi lại cảnh Hứa Giai Kỳ đứng trước bồn rửa mặt mà nôn, làm tìm gặp quản lý và thư chuyện. Đó không phải là việc của cô. Nếu còn muốn làm ở đây, tốt nhất nên ngậm miệng lại. Đó là câu trả lời mà Lam nhận được từ chỗ quản lý, mang theo sự ấm ức trở lại làm việc. Lam nhìn Hứa Giai Kỳ với ánh mắt hình viên đạn. Khoảnh khắc hai người chạm mắt nhau, Hứa Giai Kỳ nghe thấy trái tim mình đang tan ra thành từng mảnh. Không phải Lam, người bên cạnh là... Ánh mắt của Hứa Giai Kỳ dán chặt vào cô gái đứng bên cạnh Lam. Hứa Lâm, nó đến đây làm gì? Ngồi xuống chiếc bàn ở giữa quán, Hứa Lâm lên tiếng gọi. Một ly cà phê sữa tươi. Có ngay đây ạ. Lam nhanh nhẩu trả lời, bắt tay vào việc pha chế. Khi cô ta mới chỉ lấy ly, Hứa Lâm đã yêu cầu. Bảo Thu Ngân bưng ra cho tôi. Thu Ngân, chẳng phải là Hứa Giai Kỳ sao? Rốt cuộc cô ta có ma lực gì mà khiến ai cũng phải xoay quanh mình? Nhất thời tức giận, Lam làm vỡ cái ly thủy tinh, ngón tay bắt đầu rỉ máu. Nghe tiếng vỡ, Hứa Giai Kỳ vội vàng đi tới. Em có sao không? Không cần chị quan tâm. Lam gắt gỏng bỏ đi vào nhà vệ sinh, để lại bãi chiến trường cho Hứa Giai Kỳ. Sau khi dọn dẹp xong, Hứa Giai Kỳ quay ra pha chế cho Hứa Lâm thức mà cô ta uống. Không có Lam ở đây, quán vắng, chủ quán ít khi ghé thăm, thành ra Hứa Giai Kỳ có chút thời gian để nói chuyện với người cũ. Bảo là người cũ, nhưng thực chất những gì Hứa Lâm nghĩ, Hứa Giai Kỳ đã lờ mờ đoán được rồi. Muốn làm nhục cô sao? Không dễ vậy đâu. Cẩn thận bê ly sữa tươi cà phê đặt xuống trước mặt Hứa Lâm. Cô lịch sự cư xử theo quy định của quán đối với một nhân viên. Của quý khách đây à, xin cứ tự nhiên. Hứa Giai Kỳ vừa quay đi, sau lưng đã vang lên giọng nói lanh lảnh của Hứa Lâm. Chị không muốn nói gì với em sao? Không có gì để nói hết. Chị không muốn gặp em à? Không muốn biết vì sao em lại tìm được chỗ này sao? Đang ở chỗ làm, Hứa Giai Kỳ không có hứng thú nói chuyện nhảm với Hứa Lâm. Nhân lúc sức chịu đựng của cô còn nằm trong giới hạn, tốt nhất Hứa Lâm nên cút đi thì hơn, càng sớm càng tốt. Tuy vậy, Hứa Giai Kỳ càng né tránh, Hứa Lâm lại càng bám không buông. Đã vậy thì Hứa Giai Kỳ cô cũng không ngại chơi với cô ta một ván cờ, để xem đến cuối cùng ai mới là kẻ bại trận. Ngồi đối diện với Hứa Lâm trong trang phục của một nhân viên thu ngân, Hứa Giai Kỳ vẫn kiêu kỳ, sắc sảo, không hề lép vế trước đối phương. Muốn gì thì nói đi, tôi còn phải làm việc. Chị thảm hại đến mức này sao? Có thảm hại hay không, không đến lượt mày đánh giá, tao không quan tâm. Nhìn Hứa Giai Kỳ, Hứa Lâm có cảm giác cô của hôm nay khang khác thường ngày. Đây là Hứa Giai Kỳ, người chị yếu đuối nhu nhược của cô sao? Hứa Giai Kỳ, chị thay đổi nhanh thật đấy. Ít ra tao thay đổi để tốt hơn, không như mày. Càng thay đổi càng đi xuống, cả nhân cách lẫn đạo đức. Chị... Hứa Lâm trợn tròn mắt, hận không thể ăn tươi nuốt sống người trước mặt. Cho dù là vậy, Hứa Giai Kỳ cũng không cảm thấy lo sợ trước sự tồn tại của Hứa Lâm. Cô sẵn sàng rồi, sẵn sàng chiến đấu để bảo vệ con mình. Không nơi nương tựa, Hứa Giai Kỳ bắt buộc phải gồng mình lên để chiến đấu. Chỉnh Huy, Hứa Lâm, mẹ cô, ngay cả Lâm Quân Giao, Hứa Giai Kỳ đều có biện pháp để đối phó. Hứa Giai Kỳ đứng dậy, tiến lại bên cạnh Hứa Lâm, ghé sát tay cô ta và nói. Hứa Lâm, nếu em không dừng lại, chị sẽ... Sẽ làm gì? Sẽ giết em, vậy có được không? Chị dám. Sao lại không? Em có thể giết người, tại sao chị không thể? Bỏ lại câu nói đầy ám muội đấy, Hứa Giai Kỳ đứng thẳng lưng, chuẩn bị đi vào trong. Ngay lập tức, lửa dần bốc lên ngùn ngụt. Hứa Lâm cầm lấy ly cà phê chưa kịp uống, định tạt vô người của Hứa Lâm. Tiếc thay, ly cà phê đã rơi xuống, vỡ tan tành. Đừng tưởng chị không biết em định làm gì. Cái tát này xem như là quà tặng em. Mới sáng sớm, chị chưa kịp tập thể dục, tiện thể dùng em làm công cụ vậy. Hứa Giai Kỳ, tao sẽ giết mày. Hứa Lâm định lao tới thì Lam đã cầm cây chổi chỉ thẳng vào mặt cô. Mày bước tới đi, thử xem tao có dám làm gì không. Đây là quán cà phê, mày không biết đọc chữ đấy à? Mày... Đừng bao giờ lặp lại chuyện này với bất kỳ ai, nhất là đối với người đang mang thai, mày hiểu chứ? Mang thai? Nghe vậy, Hứa Lâm vội nhìn xuống bụng của Hứa Giai Kỳ. Ngay lập tức, cô xoay người sang chỗ khác, vội lấp liếm. Lam, đừng nói bậy, chị không có thai, chỉ đau dạ dày thôi. Thì ra là vậy, cô ta có thai rồi, chắc hẳn cái thai đó là của Trình Huy. Có lẽ cũng bằng tháng với cái thai cô đang mang trong bụng. Tốt lắm,
sắp có trò hay để xem rồi. Chị nhớ ăn uống đầy đủ nhá, em đợi. Hứa Lâm ôm lấy một bên mặt bỏng rát, mỉm cười rời đi. Nhận cái tát này cũng đáng lắm, đổi lấy một bí mật vô cùng thú vị. Cửa quán lung lay một chút rồi đóng lại. Hứa Xe Kỳ thở dài. Chị có sao không? Lam lo lắng hỏi. Bị em hại chết rồi đấy. Ô, Lam trợn mắt nhìn Hứa Xe Kỳ bỏ đi mà không biết mình làm sai chỗ nào. Rõ ràng cô phải nhận được lời cảm ơn mới đúng. Biết vậy, mình để cho chị ta tự xử rồi, mà không được, phải đi hỏi cho rõ. Ban nãy cô nghe chữ được chữ mất, trong lòng cảm thấy khó chịu, tính nhiều chuyện nổi lên. Lam gọi với theo. Chị Kỳ, nói em biết với. Lam là vậy, giận đó rồi quên đó. Dẫu biết có nhiều bất bình, nhưng không thể phủ nhận một điều kỳ lạ là chị Kỳ rất đẹp, mà người đẹp thì được tha thứ, ưu tiên giúp đỡ. Hai người đi vào trong, từ xa Hứa Lâm dõi mắt trông theo, lấy điện thoại từ trong túi ra để gọi điện. Alo, cô lại muốn giết người nữa sao? Sau lần hãm hại Hứa Xe Kỳ không thành, Hứa Lâm vẫn giữ liên lạc với gã ta. Cô chưa biết khi nào mình sẽ cần người yểm trợ, nhưng trước hết vẫn nên duy trì mối quan hệ này. Một người trong tối, một người ngoài sáng, cần là có người vươn tay giúp đỡ. Vậy không phải tiện hơn sao? Không, ông chuẩn bị đi. Tôi có việc muốn nhờ đây. Tôi luôn sẵn sàng, chỉ cần có tiền là được. Kết thúc cuộc gọi, Hứa Lâm đón xe trở về nhà. Trên đường đi, Hứa Lâm đặt tay lên bụng, đôi môi hé nở nụ cười. Con à, giờ là lúc con phải thay mẹ đòi lại công bằng rồi. Nhìn qua tấm gương trước mặt, tài xế khẽ rùng mình. Anh không biết Hứa Lâm định làm gì, nhưng nhìn nét mặt và nụ cười đó bất giác khiến người ta ớn lạnh. Tài xế chọn cách im lặng, bảo toàn tính mạng. Trong quán cà phê, Lam cứ bám lấy Hứa Xe Kỳ không buông. Chị Kỳ, nói em nghe đi. Hôm nay quán vắng khách, Lam không vội dọn dẹp, cứ đứng bên cạnh Hứa Xe Kỳ mà tỉ tê. Chị, nói đi mà. Hứa Xe Kỳ để ý đến nhất cử nhất động của Hứa Lâm, nên cô đang suy nghĩ tìm cách đối phó. Cô đang mang thai, làm gì cũng phải thật cẩn thận, để ý đến đứa bé trong bụng. Chị Kỳ, chị giận em đấy à? Tạm thời cô sẽ tập trung cho công việc, về nhà mới tính tiếp. Thế Lam cứ lẹo đẹo đi theo mình. Hứa Xe Kỳ thở dài bất lực. Chị không giận em, nhưng mà bây giờ không phải là lúc thích hợp để nói chuyện. Khách vào rồi kìa. Vâng ạ. Vì chưa thân nên chị ấy ngại mở lời chăng? Lam thầm nghĩ. Bắt tay vào công việc, Lam tự nhủ sẽ tạo dựng mối quan hệ với chị Kỳ sau. Người đó là ai? Có quan hệ gì với chị ấy? Dường như hai người họ không hợp nhau thì phải. Tan làm, Lam nhanh chân bám theo Hứa Xe Kỳ. Chị ơi, muốn hỏi gì? Hứa Xe Kỳ quay sang nhìn cô mỉm cười. Nhân cơ hội đó, Lam hỏi. Người sáng nay là ai vậy à? Em gái chị, nói đúng ra là em gái cùng mẹ khác cha. Đến năm 19 tuổi, Hứa Xe Kỳ mới biết sự thật này. Mọi chuyện diễn ra một cách tình cờ, theo cách mà chẳng bao giờ cô nghĩ tới. Từ đó tới giờ, Hứa Xe Kỳ vẫn chọn cách im lặng để gia đình được yên ổn. Cách đây 2 tháng, lần đầu tiên cô nói ra là khi ở bệnh viện. Cũng là lúc cô đoạn tuyệt quan hệ với mẹ. Nghĩ lại, Hứa Xe Kỳ chỉ biết cười trừ. Chị không thích cô ấy à? Lam dậm hỏi, trong lòng ngổn ngang nhiều suy nghĩ. Dựa trên những gì diễn ra trưa nay, cô tin phán đoán của mình là chính xác. Chuyện đó em không cần biết đâu. Mà sao hôm nay em lại giúp chị? Vì chị đẹp mà. Thôi đi, đẹp mà vẫn bị em tố cáo với cấp trên còn gì. Chị biết à? Lam cúi đầu, không giấu được sự ái ngại trên gương mặt mình. Từ lúc nhận được thông báo từ quản lý, Hứa Xe Kỳ đã bắt đầu cảm thấy có chút khó hiểu. Rõ ràng cô ứng tuyển vị trí nhân viên, nhưng lại được giao cho vị trí thu ngân. Công việc vô cùng thích hợp với một người đang mang thai. Hứa Xe Kỳ không phải kẻ ngốc. Cho dù đặt cô ở bất kỳ một nơi nào, cô cũng sẽ cẩn thận quan sát diễn biến của những việc xảy ra xung quanh mình. Có lẽ vì trí nhớ cô tốt chăng? Em xin lỗi nhá. Tại em nghĩ chị và quản lý đấy. Tính đến hôm nay, chị mới gặp anh ấy được 3 lần. 3 lần, em nghĩ hai người xa lạ có thể phát triển đến mức nào chứ? À vâng ạ. Vỗ nhẹ vai Lam, Hứa Xe Kỳ nói. Yên tâm đi, vài tháng nữa chị nghỉ làm rồi. Khi bụng bầu lớn, cô cần phải ở nhà để nghỉ ngơi. Và quan trọng là cô muốn tránh mặt Chỉnh Huy với những người khác. Nhưng mà... Thôi, xe đến rồi, chị về đây. Đến xe buýt, Hứa Xe Kỳ mỉm cười với Lam một lần nữa, rồi mới ngồi xuống. Hôm nay là một ngày tương đối dài. Cô muốn mau chóng trở về nhà, nằm nghỉ ngơi.
Không phải chỉ cô, có một người cũng mong cô trở về. Bên ngoài căn hộ, Chỉnh Huy cứ dán mắt về phía thang máy, đón chờ bóng dáng quen thuộc của một người xuất hiện. Cô ấy vẫn chưa về nhỉ? Có khi nào lại đi với Lục Phiến Dương không? Nghĩ tới cảnh hai người họ vui vẻ bên nhau, người hắn đã nóng bừng rồi. Cô ấy là vợ tôi, bây giờ hay tương lai, chuyện này sẽ không bao giờ thay đổi. Lúc này, dưới căn hộ chung cư, bác bảo vệ nói với Giai Kỳ. Có người mới chuyển đến đó cháu, hình như là một cậu bạn rất đẹp trai. Vậy à, bên cạnh phòng của cháu đấy, bác bảo vệ thông báo. Hứa Giai Kỳ nhớ lại chuyện ban sáng, trong lòng mơ hồ nghĩ tới Chỉnh Huy. Không phải là hắn chứ? Cô vừa đi vừa nghĩ, cố tìm đại một lý do để thuyết phục mình tin rằng bản thân đã suy nghĩ quá nhiều. Thang máy đi lên, Chỉnh Huy chỉnh trang lại mái tóc, quần áo, cảm xúc trên gương mặt để chào vợ cũ. Kỳ Kỳ, anh mới chuyển đến đây, em đi làm về rồi đấy à? Hắn tập nói, cơ miệng vẫn còn cứng. Cửa thang máy mở, bước ra là một người phụ nữ có 3 vòng đầy đặn. Đó là Lâm Quân Dao, không phải Hứa Giai Kỳ. Vậy chuyện gì đã xảy ra trong thang máy? Cô tới đây làm gì? Chỉnh Huy lạnh lùng lên tiếng. Theo như hắn nhận định, sự xuất hiện của Lâm Quân Dao trong lúc này không phải là chuyện ngẫu nhiên. Lời hôm đó hắn nói, không biết cô ta còn nhớ không? Tôi có chuyện muốn nói với anh. Nhưng tôi không có gì để nói với cô. Chỉnh Huy buông lời lạnh nhạt. Hắn biết Hứa Giai Kỳ sắp về, bản thân không thể lại khiến cô hiểu lầm được. Ngày đầu chuyển tới đây sống, ít nhiều hắn nên để lại ấn tượng tốt với cô mới phải. Vậy mà... Lâm Quân Dao tiến tới, thu hẹp khoảng cách với Chỉnh Huy. Chuyện liên quan tới Hứa Giai Kỳ, một bí mật mà tôi tin chắc anh rất muốn biết. Cô muốn gì ở tôi? Không muốn gì cả. Tôi giúp anh cũng chính là đang giúp mình. Chúng ta vào trong nói chuyện được chứ? Chỉnh Huy nhìn về phía thang, do dự một lúc lâu, biết hắn đang chở ai. Lâm Quân Dao lên tiếng. Cô ấy chưa về đâu, đi siêu thị rồi. Hắn thở phào nhẹ nhõm, mở cửa cho Lâm Quân Dao đi vào trong. Theo sau Lâm Quân Dao, Chỉnh Huy giữ khoảng cách đúng mực. Hắn chưa thể tin tưởng được người phụ nữ này, cần phải đề phòng một chút. Nhất là chuyện lần trước, hắn vẫn chưa quên. Một người thủ đoạn như cô ta, liệu có để yên cho hắn chăng? Vừa chuyển đến nơi ở mới, Chỉnh Huy vẫn chưa kịp thu xếp đồ đạc, nên căn nhà còn tương đối lộn xộn. Nhìn quanh căn phòng một lượt, hắn chọn nơi ghế sofa làm chỗ nói chuyện của hai người. Ngồi ở phía đối diện, Chỉnh Huy hơi ngả lưng ra sau. Hắn bảo, rồi, nói đi. Anh sợ cô ấy nhìn thấy chúng ta đang ở chung với nhau sao? Nếu bây giờ tôi bảo cô ấy tới đây, anh đoán xem Hứa Giai Kỳ sẽ nghĩ gì? Cô đang uy hiếp tôi sao? Chỉnh Huy nhìn Lâm Quân Dao, cố thăm dò xem cô đang định làm gì. Tuy nhiên, ngoài nụ cười trên môi, Lâm Quân Dao dường như không để ý người khác đoán được tâm ý của mình. Tôi đùa thôi, giờ tôi sẽ thông báo cho anh một tin. Tin này đảm bảo anh sẽ rất vui mừng. Nói thử xem. Quanh đi quẩn lại, thứ Lâm Quân Dao cần chưa bao giờ là tình yêu ở phía hắn. Nếu cô ta tới đây với mục đích đấy, hẳn sẽ chẳng lôi Hứa Giai Kỳ ra làm mồi nhử. Về phía mình, Chỉnh Huy cũng muốn thử xem người như Lâm Quân Dao có thể mang đến cho anh niềm vui gì đây. Sau khi quyết định dọn đến bên cạnh căn hộ chung cư của Hứa Giai Kỳ, Chỉnh Huy đã hạ quyết tâm phải theo đuổi cô lại từ đầu. Dù cho cái thai kia là của Lục Phiến Dương, hắn vẫn chấp nhận. Người buông tay cô là hắn, người níu kéo cô cũng là hắn. Trước mặt Hứa Giai Kỳ, Chỉnh Huy cảm thấy mình không bao giờ được nói hai từ liêm sỉ. Vì yêu, hắn tình nguyện để cô điều khiển. Nuôi con người khác vốn là chuyện không dễ. Hắn cũng đã thử tưởng tượng ra rất nhiều viễn cảnh khác nhau khi ba người sống chung một mái nhà. Liệu hắn có thể buông bỏ cái tôi của mình và thu hẹp khoảng cách với đứa nhỏ hay không? Hắn tự nhủ bản thân phải cố gắng. Chỉ là hắn sợ khi sinh con, người gặp bất trắc chính là Hứa Giai Kỳ. Năm đó, không phải bác sĩ đã nói cô ấy không nên mang thai sao? Tôi và Lục Phiến Dương sắp kết hôn. Anh có thể yên tâm, Hứa Giai Kỳ vẫn là của anh. Trong phút chốc, Chỉnh Huy có cảm giác tai mình bị ù đi. Chuyện Lục Phiến Dương là mối tình đầu của Hứa Giai Kỳ, không ai là không biết. Sau khi về nước, hắn vẫn là một lòng muốn theo đuổi cô. Nhiều lần chứng kiến khoảnh khắc họ hạnh phúc bên nhau, Chỉnh Huy vô cùng ghen tị. Do đó, hắn luôn cố gắng tìm mọi cách để tiếp cận cô, loại bỏ cơ hội của tình địch. Vì vậy, khi Lâm Quân Dao thông báo bản thân sẽ trở thành vợ sắp cưới của Lục Phiến Dương, hắn vô cùng ngỡ ngàng. Nếu chuyện này là thật, thì chẳng phải
Hứa Giai Kỳ lại một lần nữa bị bỏ rơi sao? Nhiều lần ngụp lặn trong đau khổ, liệu cô ấy đã nhìn rõ bộ mặt của Lục Phiến Dương chưa? Tôi có thể tin cô được sao? Tùy anh thôi. Với lại, tôi muốn tiết lộ cho anh thêm một bí mật nữa. Chỉnh Huy không đáp lời, im lặng chờ cô ta tiếp tục. Hứa Giai Kỳ có thai. Đứa con trong bụng cô ấy không phải là của Lục Phiến Dương, là con của tôi. Lâm Quân Giao mỉm cười. Anh tự mình kiểm chứng đi. Dứt lời, cô ta đứng dậy định xoay người bỏ đi. Chỉnh Huy đương nhiên không bỏ qua cơ hội này. Hắn kéo tay cô ta lại. Nói rõ ràng đi, cô muốn gì cũng được, trừ tình yêu. Phải, đó là con của anh. Im lặng một chút, Lâm Quân Giao mở lời. Tôi muốn anh giúp tôi thoát khỏi sự khống chế của công ty kia. Tôi cần tự do để sống cuộc đời mà mình mong muốn. Nếu mọi chuyện đúng như cô nói, tôi sẽ đáp ứng yêu cầu này. Cảm ơn anh, hợp tác vui vẻ. Đây là lần thứ hai hắn bắt tay với cô ta, cũng là lần mà bản thân hắn ngổn ngang nhiều cảm xúc. Hứa Giai Kỳ, tại sao em lại giấu anh? Lâm Quân Giao vừa ra khỏi căn hộ của Chỉnh Huy đã gặp Hứa Giai Kỳ đang mở cửa. Hai người nhìn nhau, một nụ cười chứa đựng nhiều ẩn ý. Chào cô, không ngờ chúng ta có duyên thật đấy. Lâm Quân Giao, có vẻ cô và Chỉnh Huy đang rất hạnh phúc nhỉ? Thấy Lâm Quân Giao bước ra từ căn hộ chung cư bên cạnh, Hứa Giai Kỳ đã phần nào đoán được anh chàng hàng xóm đẹp trai mà bác bảo vệ nói là ai. Chỉnh Huy, hắn 5 lần 7 lượt tìm cách tiếp cận cô. Rốt cuộc hắn muốn gì chứ? Ly hôn rồi, chẳng lẽ hắn vẫn nghĩ quan hệ của họ chưa từng thay đổi sao? Cô đang ghen đấy à? Không, tò mò một chút thôi. Hứa Giai Kỳ mở cửa đi vào trong, cẩn thận khóa chốt lại. Đứng sau tấm gỗ, cô hít một hơi thật sâu để điều chỉnh lại cảm xúc của mình. Bên ngoài, Lâm Quân Giao vẫn đứng đó rồi tự hỏi. Hứa Giai Kỳ, rõ ràng là cô yêu hắn, tại sao lại cứ thích làm khổ mình như vậy? Thở một hơi dài thườn thượt, Lâm Quân Giao mới cất gót quay lưng đi. Cô ta đi chưa lâu, Chỉnh Huy đã sang gõ cửa căn hộ của Hứa Giai Kỳ. Trong bếp, Hứa Giai Kỳ đang nấu bữa tối thì nghe tiếng chuông. Do đó, cô vội tắt bếp rồi đi ra ngoài. Cánh cửa bật mở, cô nhìn thấy gương mặt của Chỉnh Huy, liền lập tức đóng cửa lại. Rất nhanh, Chỉnh Huy đã lấy tay mình chắn ngang khe hở. Hứa Giai Kỳ không sao khóa được. Kỳ Kỳ, chúng ta nói chuyện một chút được không? Tôi không có gì để nói với anh cả, về đi. Hôm nay, nếu em không đồng ý cho anh vào nhà, anh sẽ đứng đây mãi. Cánh cửa khép chặt, bàn tay Chỉnh Huy vô cùng đau đớn, da bắt đầu ửng đỏ, hắn khẽ nhăn mặt, cắn răng chịu đựng. Anh bị điên đấy à? Mau buông tay ra đi. Cho anh 5 phút thôi, sau 5 phút anh sẽ tự động rời khỏi đây. Do dự một lát, cô đồng ý, thả tay giữ cánh cửa ra. Hứa Giai Kỳ quay người đi vào trong, chẳng thèm ngó ngàng tới hắn, dù chỉ là một lần. Bây giờ thì hắn đã hiểu, chỉ cần muốn, Hứa Giai Kỳ có thể lạnh lùng, tàn nhẫn hơn nữa. Suy cho cùng, những gì hắn đang chịu đựng chính là những gì mà cô từng trải qua. Nhớ lại quãng thời gian trước kia, Chỉnh Huy lại thấy day dứt trong lòng. Sức chịu đựng của một người phụ nữ có thể kéo dài trong bao lâu? Khi không còn động lực để cố gắng, con người ta chấp nhận buông bỏ mà không cần suy nghĩ thêm. Một món đồ khi đã bị vứt bỏ, cũng là lúc người ta không còn quan tâm đến nó nữa. Chỉnh Huy của hiện tại chẳng khác nào một loại phế thải khi cô mặc kệ giữ dòng đời nổi trôi. Anh định đứng đó đến khi nào nữa? Lúc đã yên vị ở ghế sofa, Hứa Giai Kỳ nhìn quanh thì chẳng thấy bóng dáng của Chỉnh Huy đâu. Hướng tầm mắt về phía cửa, cô thấy hắn vẫn đứng tần ngần ở đấy, chưa chịu đi vào trong. Có phải sau khi ly hôn, mỗi người trong chúng ta đều có cảm giác lạ lẫm với chồng cũ hoặc vợ cũ không? Cũng phải, từng yêu, từng kết hôn, rồi ly hôn, ai lại muốn đi lại con đường cũ? Đã sớm biết kết quả, hà tất phải cố chấp theo đuổi. Anh vào đây. Đặt bước chân đầu tiên qua bậc cửa, Chỉnh Huy có cảm giác vô cùng quen thuộc. Nhìn kỹ căn hộ này, hắn vô thức mường tượng lại tổ ấm của hai người ngày xưa. Ngồi bên cạnh Hứa Giai Kỳ, Chỉnh Huy định mở lời thì cô đã đứng dậy. Tôi qua kia ngồi. Hứa Giai Kỳ vội sang phía đối diện. Khi cận kề bên hắn, cô vô thức nhớ lại những hình ảnh đã ngủ yên trong tiềm thức. Quá khứ trở về, cô sợ viễn cảnh ngày xưa cũ sẽ lặp lại. Dẫu đã ly hôn, nhưng cô không có cách nào kết thúc với hắn. Trong bụng cô đang mang thai con của Chỉnh Huy. Chính mầm sống này khiến cô nhớ đến hắn mỗi đêm. Tiếc là mọi thứ đều kết thúc, hiện tại cuốn trôi đi những kỷ niệm mà hai người từng có với nhau. Rồi nói đi.
Giai Kỳ, tại sao em lại... Hắn muốn nói với cô về chuyện của đứa bé trong bụng. Rõ ràng hắn mới là tác giả của bảo thai kia, nhưng bản thân cô lại một mực phủ nhận nó, đem đi gán ghép cho Lục Phiến Dương. Hắn không còn là chồng, nhưng chẳng lẽ ngay cả tư cách làm bố cũng không có sao? Anh nói xong chưa? Sự kiên nhẫn của cô có giới hạn. Trời đã tối, đêm đã khuya, chồng cũ đến nhà tìm cô để nói chuyện. Khó mà bảo người ta không hiểu lầm được. Từ lúc cô và hắn đặt bút ký giấy ly hôn, Hứa Giai Kỳ có cảm giác như mình vẫn nằm trong sự kiểm soát của hắn. Trước câu hỏi của Hứa Giai Kỳ, Chỉnh Huy bối rối, không sao mở miệng được. Trăm ngàn lần đều là lỗi của hắn. Có biện minh cách mấy cũng không thể xóa hết. Vậy thì hắn có nên hỏi nữa không? Có lẽ cô ấy không muốn gặp lại mình, Chỉnh Huy phỏng đoán. Nốt khan xuống cổ họng, hắn dùng hết dũng khí, nhìn sâu vào mắt cô mà đề nghị. Giai Kỳ, anh muốn làm bố của đứa bé trong bụng em. Trước lời đề nghị của Chỉnh Huy, Hứa Giai Kỳ bối rối trong phút chốc. Cô nhớ rằng mình chưa từng mở lời nói với hắn về chuyện đứa bé. Tại sao hắn lại biết? Không lẽ Hứa Lâm đã nói cho hắn sao? Lúc này đây, trong đầu cô là vô vàn những suy nghĩ xoay quanh chuyện bố của đứa bé trong bụng. Có nên nói cho hắn biết sự thật không? Trong khi Hứa Giai Kỳ còn do dự, khi Chỉnh Huy đã nở nụ cười, ám chỉ nói. Em không đồng ý cũng không sao. Dù gì, anh cũng đã xem nó như con của mình rồi. Lời nói này có tác động vô cùng mạnh mẽ đến nhận thức của Hứa Giai Kỳ. Rõ ràng hắn đã biết nguồn gốc của đứa bé trong bụng. Tại sao còn hỏi cô những câu như vậy? Chỉnh Huy, hắn muốn làm gì đây? Sau một hồi trầm tư suy nghĩ, Hứa Giai Kỳ từ tốn trả lời. Con tôi có bố rồi, không cần anh tỏ vẻ cao thượng làm gì. Ý em là Lục Phiến Dương? Phải. Chỉnh Huy không phủ nhận ngay mà im lặng chăm chú nhìn cô. Đối diện với ánh mắt sắc lạnh của hắn, trái tim Hứa Giai Kỳ hững đi một nhịp. Rõ ràng là cô đang sợ hắn nhìn thấu tâm can mình. Hứa Giai Kỳ vừa quay mặt sang chỗ khác, cố tình lờ đi câu hỏi của hắn. Lâm Quân Giao nói cô ta sẽ kết hôn với Lục Phiến Dương. Vậy em nói xem, tại sao Lục Phiến Dương không cưới em? Hay tin người yêu cũ kết hôn với tình địch? Hứa Giai Kỳ mở to mắt nhìn, cơ thể bất giác đứng yên, không hề nhúc nhích. Trong vài ba giây đang tích tắc trôi qua, Hứa Giai Kỳ không cảm nhận được nhịp thở của mình. Xem ra em chưa biết hắn kết hôn. Cũng phải, nếu hắn nói ra, liệu em có gặp lại hắn nữa không? Trong quá khứ, Lục Phiến Dương đã phụ bạc cô, bỏ đi không lời từ biệt. Hiện tại, lúc nào hắn cũng nói nhớ cô, nhưng lại đi kết hôn với người phụ nữ khác. Lục Phiến Dương, đủ khốn nạn nhà anh. Bất kỳ trong trường hợp này, ai cũng sẽ đều chửi hắn thậm tệ. Tuy nhiên, ngoài sự ngạc nhiên, Hứa Giai Kỳ không còn cảm giác nào khác. Bởi lẽ trái tim cô không còn đặt ở chỗ anh ta nữa rồi. Anh đừng có mà nói bậy, tôi không dễ bị lừa vậy đâu. Ngày nào Lục Phiến Dương còn chưa chịu thừa nhận, thì ngày đó tôi sẽ không nghe ai hết. Cho đóng kịch thì phải diễn đến cùng. Hứa Giai Kỳ không thể bỏ ngang giữa chừng, nhất là khi trước mặt chồng cũ. Cô cũng cần giữ cho mình chút thể diện. Giai Kỳ, em đừng cố chấp nữa, không tốt đâu. Bị hắn nhìn trúng, Hứa Giai Kỳ chỉ muốn tìm một cái lỗ nào đấy mà chui xuống. Với cô, đây mới chính là sự sỉ nhục lớn nhất mà Lục Phiến Dương dành cho mình. Nếu đã không thể giúp cô kết màn vở kịch đấy, tại sao lúc đầu anh ta còn nhận lời giúp đỡ? Hứa Giai Kỳ trăm ngàn lần không muốn gặp lại con người đó nữa. Bao nhiêu tâm tư che giấu nguồn gốc cái thai trong bụng đã bị anh làm cho hỏng hết. Vậy thì chúng ta không còn liên quan tới nhau. Cũng tốt, chẳng ai muốn làm bạn với người yêu cũ cả, cô nghĩ trong lòng. Chuyện của tôi không liên quan đến anh, mời anh về cho. Chỉnh Huy phần nào hiểu được cảm giác của Hứa Giai Kỳ lúc này. Do đó, hắn quyết định cho cô chút thời gian để bình tâm lại. Giai Kỳ, anh không tin là em không hề biết chuyện đấy. Hắn tự suy đoán. Vậy anh về đây. Chỉnh Huy đứng dậy, lặng lẽ đi ra ngoài. Có lẽ sau hôm nay, hắn cần rất nhiều thời gian để vun đắp tình cảm với cô. Bây giờ hắn biết đứa con trong bụng là của mình. Bản thân vô cùng phấn khích. Tuy nhiên, hắn vẫn muốn đến bệnh viện một chuyến, xem lại hồ sơ khám bệnh cách đây 3 năm. Cánh cửa khép lại, một mình Hứa Giai Kỳ bơ vơ giữa 4 bức tường. Thật khó để có thể dùng một từ ngữ diễn tả cảm xúc của cô. Vui hay không vui, đau khổ tuyệt vọng, hay tương lai tràn đầy hy vọng vào một kết thúc tốt đẹp hơn. Hứa Giai Kỳ không biết
hoàn toàn không có khả năng nhận định tương lai của chính mình. Lục Viễn Dương, anh lại muốn làm gì nữa đây? Trong lúc Hứa Gia Kỳ định nhấc máy lên gọi cho anh ta để hỏi đầu đuôi ngọn ngành câu chuyện, thì bên ngoài có tiếng chuông cửa. Cô không mong đó là Chỉnh Huy, nhưng bản thân phải đi ra mới biết được. Cánh cửa bật mở, vẫn là khuôn mặt quen thuộc mà cô đã gặp cả ngàn lần trong suốt mấy năm vừa qua. Nếu còn làm phiền tôi nghỉ ngơi, tôi sẽ gọi bảo vệ chung cư xử lý anh đấy. Em yên tâm, anh không có ý định quấy rối phụ nữ đang mang thai đâu. Dứt lời, hắn đưa cho cô một phong bì, bên trong là mấy tấm ảnh mà hắn nhận được thông báo qua cuộc giao dịch với Lâm Quân Giao. Vết bỏng ở vai em đã lành hẳn chưa? Anh... Hứa Gia Kỳ nhìn Chỉnh Huy, nhịp thở trở nên loạn xạ. Ngoài cô, Lục Viễn Dương và bác sĩ điều trị, không ai biết đến sự tồn tại của vết bỏng đấy. Tại sao hắn lại biết? Tần ngần một hồi lâu, cuối cùng Hứa Gia Kỳ cũng tìm được câu trả lời cho chính mình. Hóa ra hôm đấy, chính anh đã cứu tôi sao? Nếu không phải tôi, thì là ai? Chẳng lẽ em chưa từng nghĩ đó là tôi à? Câu hỏi của Chỉnh Huy như tiếng chuông đánh thức sự bình yên của mặt hồ trong lòng cô. Khi đó, Hứa Gia Kỳ bất tỉnh trong nhà vệ sinh, được hắn cứu thoát ra ngoài. Trên đường trở ra, cô mơ mơ màng màng nhìn thấy một khuôn mặt quen thuộc trước khi chìm vào hôn mê. Hứa Gia Kỳ cũng đã xác nhận lại với Lục Viễn Dương, và anh ta tự nhận đó là mình. Trong hai người, ai mới là kẻ nói dối đây? Anh về nhá, câu trả lời nằm trong tay em. Chỉnh Huy cất bước trở về căn hộ chung cư của mình, thu dọn đồ đạc cho ngăn nắp. Sau lưng hắn, Hứa Gia Kỳ vẫn đứng yên ở cửa, mắt chăm chú nhìn vào những tấm hình nhận được. Lúc đấy, anh vừa ôm cô vừa chạy, không ngừng gọi xe cứu thương tới trợ giúp. Vậy mà, đến cuối cùng, khi cô tỉnh lại, Lục Viễn Dương lại ở bên cạnh cô. Còn người ta có thể vì lợi ích cá nhân mà dần đánh mất bản chất của mình sao? Cánh cửa khép lại, Hứa Gia Kỳ lững thững đi vào, ngồi xuống ghế sofa, mắt vẫn nhìn những tấm ảnh đó không buông. Tại sao lại? Hứa Gia Kỳ vốn dĩ luôn nghĩ rằng nếu có cơ hội thì phải báo đáp Lục Viễn Dương, vì anh đã không màng tính mạng cứu hai mẹ con. Thế mà khi cơ hội đến, cô nhận ra sự thật phũ phàng hơn rất nhiều. Một người lừa dối, một kẻ phụ bạc, nhưng lại âm thầm giúp đỡ cô. Rốt cuộc, hai người họ muốn phải sống thế nào đây? Giờ sự thật đã rõ, liệu cô và Chỉnh Huy có nối lại tình xưa được không? Vẫn chưa thể trả lời câu hỏi đó ngay lúc này được. Tới quán cà phê, Hứa Gia Kỳ chọn một góc yên tĩnh ngồi xuống, chờ Lục Viễn Dương ra để gặp mặt. Cô cần phải tìm hiểu rõ mọi chuyện trước khi đưa ra quyết định. Những lúc thế này, Hứa Gia Kỳ thấy lòng mình nặng trĩu. Tiếp tục hay dừng lại là một bài toán khó chưa có lời giải. 15 phút sau, Lục Viễn Dương đến, ngồi xuống bên cạnh Hứa Gia Kỳ. Xin lỗi em, anh có chút việc, em đến lâu chưa? Mới thôi. Phục vụ, anh không cần gọi nước đâu, em chỉ muốn hỏi anh một câu thôi. Lục Viễn Dương nhìn Hứa Gia Kỳ, trong lòng bồn chồn lo lắng, nhưng vẫn cố mỉm cười. Em nói đi. Viễn Dương, hôm xảy ra vụ cháy ở bệnh viện, anh là người đã cứu em à? Gương mặt Lục Viễn Dương thoáng biến sắc. Đương nhiên rồi, mà sao em lại hỏi chuyện này? Hứa Gia Kỳ không nói gì thêm, chỉ lặng lẽ lấy mấy tấm ảnh trong túi xách ra đưa cho anh. Anh xem đi. Lục Viễn Dương nhận lấy, đưa mắt chăm chú theo dõi những tấm ảnh. Khoảnh khắc đấy, anh thấy môi mình khô khốc, cổ họng tắc nghẹn, hoàn toàn không nói được một câu nào để biện minh. Mãi cho tới khi Hứa Gia Kỳ tát cho anh một bạt tai, Lục Viễn Dương mới tỉnh táo trở lại. Đổ dối trá. Hứa Gia Kỳ đi rồi, Lục Viễn Dương không có ý định đuổi theo. Sắp tới, anh sẽ kết hôn với Lâm Quân Giao, tuyệt nhiên phải cắt đứt mọi liên lạc với cô. Thì cũng tốt, để Hứa Gia Kỳ tự mình biết vậy. Trải qua nhiều chuyện, Lục Viễn Dương nhận ra mình với Hứa Gia Kỳ không thể ở bên nhau. Những lúc mối quan hệ của hai người gần như chắc chắn thì lại có lý do buông tay. Một lần, hai lần có thể chấp nhận được, nhưng đến lần thứ ba cũng vậy. Bản thân anh tự nhủ sẽ không cố chấp nữa. Có lẽ đối với Lục Viễn Dương, buông tay là một cách để kết thúc êm đẹp, bắt đầu một cuộc sống mới. Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, Lục Viễn Dương đang dần kết thúc cuộc sống của chính mình. Trở về nhà, trong lúc mở cửa, Hứa Gia Kỳ lén nhìn sang căn hộ bên cạnh để xem Chỉnh Huy có ở nhà không. Sau khi biết được sự thật, ai mới là ân nhân của mình, có phải cô nên cảm ơn người ta một tiếng không? Vì dù sao, hắn cũng... Cửa phòng bên cạnh mở, Hứa Gia Kỳ lật đật mở khóa đi vào. Khi cánh cửa vừa đóng khít, Hứa Gia Kỳ thở phào nhẹ nhõm.
May mà anh ta chưa kịp nhìn thấy, nếu không sẽ khó mà giải thích. Ly hôn rồi, vợ cũ chồng cũ lại sống gần nhau, khiến Hứa Gia Kỳ vừa mệt vừa sợ. Ngày nào cũng chạm mặt, đâu phải là cách tốt nhất để quên một người. Đứng im một lúc, Hứa Gia Kỳ lại nghe có tiếng gõ cửa. Không phải là hắn đấy chứ, cô thầm nghĩ. Xoay người lại, Hứa Gia Kỳ từ từ mở cửa, nhìn ra bên ngoài. Lại mấy đứa nhỏ phá vách rồi. Khẽ lắc đầu, Hứa Gia Kỳ đưa tay xoay nắm cửa. Ngay lập tức, một bàn tay thò vào giữ lấy cổ tay cô không buông. Đôi mắt cô mở to, sống lưng lạnh toát. Bà tới đây làm gì? Những tưởng sau hôm đấy, bà ta sẽ không tới làm phiền cô nữa. Vậy mà chưa được bao lâu, bà ta lại kéo tới. Lần này, cô phải làm gì mới có thể khiến bà ta vừa lòng mà buông tha đây? Hứa Gia Kỳ, có phải cô sống tốt quá nên quên mất mình còn có người mẹ không? Hứa Gia Kỳ thu tay lại, nhìn thẳng vào mắt bà ta nói. Tôi nhớ là chúng ta đã đoạn tuyệt quan hệ mẹ con rồi. Không phải bà già rồi nên bà lầm cẩm đấy chứ. Kể từ ngày chính thức rời khỏi ngôi nhà đấy, Hứa Gia Kỳ chẳng còn hy vọng được trở về thêm một lần nào nữa. Với cô, chịu đựng trong suốt khoảng thời gian dài là quá đủ rồi. Cô là con người, không phải là cái máy in tiền, mặc cho người ta thích lúc nào thì bấm nút lúc đấy. Hứa Gia Kỳ, công ơn sinh thành mày đã trả đủ rồi. Giờ là lúc mày phải sống cho chính mình, cho tương lai của đứa bé trong bụng. Cô tự động viên an ủi mình như thế. Nhiều lần cô cảm giác sức khỏe tinh thần của mình bị cạn kiệt. Có ai hiểu không? Đồ bất hiếu, bà lên tiếng chửi cô. Cùng lúc đó, sau lưng bà ta, Hứa Lâm xuất hiện cùng với nụ cười đắc ý. Chào chị, chúng ta lại gặp nhau nữa rồi. Sớm hơn tôi nghĩ đấy. Thoáng thấy bóng dáng của vài người hàng xóm đi trên hành lang. Hứa Gia Kỳ chủ động đi vào trong. Bà Hứa với Hứa Lâm cũng nối gót theo sau. Qua khỏi bậc cửa, Hứa Lâm đưa tay vặn chốt lại, không một kẽ hở. Để coi, lần này ai sẽ cứu chị đây? Hứa Lâm nghĩ ngợi, không giấu được nét gian manh trên khuôn mặt. Theo chân bà Hứa tới đây, Hứa Lâm chỉ muốn xác nhận một chuyện. Đứa bé trong bụng Hứa Gia Kỳ có thật sự là con của Trình Huy hay không? Nếu đúng thì sao, không đúng thì sao? Cho dù câu trả lời có như thế nào, thì việc Hứa Lâm luôn muốn diệt mầm họa này là một điều vô cùng chắc chắn. Đối với cô ta, cái ghế thiếu phu nhân của nhà họ Trình là một sức hút mãnh liệt. Càng muốn sớm có nó, Hứa Lâm càng quyết tâm loại trừ Hứa Gia Kỳ. Bà Hứa ngồi trên ghế sofa, Hứa Lâm đứng bên cạnh như cung nữ theo hầu chủ tử. Hứa Gia Kỳ đi vào trong, đem trà ra mời hai mẹ con họ. Con mời mẹ uống nước. Em cũng uống chút đi. Thôi khỏi, Hứa Lâm sẵn giọng. Khác với con gái, bà Hứa biết điều hơn một chút, cốt để duy trì mối quan hệ hai mẹ con. Khi cần, bà ta sẽ có được thứ mình muốn. Đưa tay cầm lấy ly trà lên, bà Hứa uống một ngụm, nước trà vừa thấm vào cổ họng, bà đã vội phun trở lại vào trong ly. Sao vậy mẹ? Bà ta ngước mặt lên, trợn mắt nhìn cô bảo. Trà này có vị gì thế? Cô lấy nước từ ống cống để pha đấy à? Hứa Gia Kỳ cầm lấy ly trà mà Hứa Lâm không uống, đưa lên ngửi, khẽ nở nụ cười. Cô bảo, trà này bị thiêu rồi, do qua giờ không ai ghé nên con không kiểm tra lại, xin lỗi nhá. Chị cố tình đúng không? Với những vị khách không mời mà tới, đặc biệt là mẹ con Hứa Lâm, cô cần dạy cho họ một bài học. Hứa Lâm, em nói vậy sao được? Dù gì chị cũng là chị của em, ít nhất em nên tôn trọng chị một chút chứ. Đừng có mà mơ, có bà Hứa bên cạnh, Hứa Lâm tuyệt nhiên không cần phải cả nể. Bỏ đi, chúng ta đến đây đâu phải vì những chuyện vặt vãnh này. Bà Hứa lên tiếng, thuận tiện với tay lấy khăn giấy lau luôn đôi môi của mình. Không phải vì Hứa Lâm, bà ta đã lao tới cho cô một bài học. Nghe vậy, Hứa Gia Kỳ nở nụ cười. Cuối cùng thì họ cũng chịu lòi mặt chuột ra rồi. Không cần để cô đoán, lần này cô thật sự muốn biết họ còn điều gì chưa thực hiện nữa. Khẽ cúi đầu thấp xuống, bà ta nhìn chằm chằm vào cái bụng của cô. Vì lớp áo che phủ bên ngoài nên hầu như bà không cảm nhận được gì cả. Cái thai mới 3 tháng, còn quá sớm để nói lên điều gì. Cô có thai rồi à? Bà ta hỏi. Chuyện đó thì sao? Tôi không có ý định nhận bà ngoại cho con mình đâu. Hứa Gia Kỳ thẳng thắn trả lời. Trong căn hộ chung cư, một mình cô đối đầu với hai người phụ nữ tàn ác. Do đó, Hứa Gia Kỳ phải cẩn thận trước khi đưa ra một câu trả lời nào đấy. Có vẻ như cô rất tự tin vào sự chuẩn bị của mình, nên mới chọn cách đáp trả trực tiếp, không hề kiêng nể. Hứa Lâm, con bé cũng mang thai con của Trình Huy. Mày nghĩ thử xem, Trình Huy sẽ chọn con của ai đây? Cô nhắm mắt rồi dùng chân để nghĩ. Không biết hắn sẽ đứng về phía cô. Hiện tại, dù hắn chưa chủ động theo đuổi lại,
Nhưng Hứa Gia Kỳ cảm nhận được Trình Huy thực lòng muốn nối lại tình xưa. Dù cô ghét hắn, hận hắn, nhưng những gì hắn đã làm cũng không thể phủ nhận được một điều: đứa bé trong bụng cô là con của hắn. Giả sử sau này nó lớn lên, khi nói chuyện với Trình Huy, hai người họ sẽ xưng hô như thế nào đây? Nếu Trình Huy quá vô vập tiếp cận, cô e là đứa trẻ mới lớn sẽ sinh ra cảm giác sợ hãi, từ đó thu mình lại không tiếp xúc với ai. Trình Huy, nếu lúc này anh ở đây, anh sẽ lựa chọn như thế nào đây? Thử đứng về phía hắn suy nghĩ, Hứa Gia Kỳ đã có câu trả lời cho chính mình. Hứa Lâm, em có thai được mấy tháng rồi? 3 tháng, từ lúc anh ấy và em qua đêm với nhau ở khách sạn. Nghe vậy, Hứa Gia Kỳ gật đầu, nhìn hai mẹ con họ một lượt, rồi lôi tấm ảnh ở dưới nệm ghế sofa ra, giơ lên hỏi. Hứa Lâm, anh ấy mẹ em nói là người này đấy à? Nhận ra người đàn ông trong tấm ảnh, sắc mặt của Hứa Lâm tối sầm lại. Cô ta không ngờ bí mật của mình cất công che giấu lại bị Hứa Gia Kỳ phơi bày ra trước mắt. Có bà Hứa ở đấy, cô ta không thể tùy tiện nhận tội. Chối, nhất định phải chối. Người đó là ai vậy? Tôi chưa gặp bao giờ. Hít một hơi thật sâu, Hứa Lâm lên tiếng phủ nhận, giả vờ như không quen biết gã. Ngoài miệng thì nói vậy, nhưng tâm trí cô ta lại không thể nào quên được cái đêm định mệnh đấy. Chỉ vì một phút bất cẩn, Hứa Lâm lại rơi vào bẫy của gã đàn ông không có tính người. Mặc dù cô ta đã đánh hắn đến mất trí nhớ, nhưng suy cho cùng, đó cũng chỉ là sự trả thù muộn màng. Tàn dư của nỗi đau thể xác đó vẫn chưa hết. Kết tinh lại thành giọt máu trong bụng cô. Bà Hứa nheo mắt lại, cố gắng nhìn cho rõ người đàn ông trong tấm ảnh. Tuy nhiên, dù bà có cố gắng lục tung ký ức của mình bao lâu đi nữa, thì bản thân vẫn không có một chút ấn tượng nào. Nhìn Hứa Gia Kỳ đang nở nụ cười đắc ý, bà ta lạnh lùng hỏi. Đó là ai vậy? Cái này nên để cho Hứa Lâm trả lời thì đúng hơn. Hứa Lâm, em thử nhớ lại xem, đêm đó hai người đã làm gì? Từng lời Hứa Gia Kỳ nói như mũi dao đâm vào vết thương cũ của cô ta, từ từ rỉ máu. Trong phút chốc, Hứa Lâm thấy người mình nóng lên, khóe môi dần giật. Chị... Tôi làm sao? Không phải chúng ta nên cùng nhau nói rõ ràng một lần sao? Từ lúc biết mình mang thai, Hứa Gia Kỳ đã suy nghĩ rất nhiều. Khi nằm trên giường một mình, cô nhìn lên trần nhà, nghĩ ngợi mông lung. Nếu cứ nhân nhượng hoài, liệu nó có tha cho mình không? Sau nhiều đêm mất ngủ, Hứa Gia Kỳ đã đi đến một quyết định, theo dõi Hứa Lâm. Để bảo vệ bản thân mình cùng với đứa bé trong bụng, Hứa Gia Kỳ chấp nhận chi một số tiền thuê thám tử theo dõi Hứa Lâm. Trong vòng 1 tuần, cô đã có trong tay thứ mình muốn. Hôm ở quán cà phê, Hứa Gia Kỳ đã nhận được báo cáo của thám tử. Dựa vào nó, cô mới có thể tự tin để tặng cho Hứa Lâm một bạt tai. Giờ nghĩ lại, cái giá phải bỏ ra thật xứng đáng. Nếu cô mạnh mẽ, thế giới này không dành cho cô. Hứa Lâm, chuyện này là sao? Chúng ta có nên gọi Trình Huy tới để đối chất không? Việc hắn làm đương nhiên là hắn biết rõ một. Tuy vậy, đứng trước mặt Hứa Gia Kỳ, sự tự tin và dũng khí trong người hắn tự nhiên biến đi đâu mất. Ký ức của cô về hắn vô cùng tồi tệ. Nếu chuyện này vỡ lẽ ra, chẳng phải hắn đành từ bỏ hy vọng của mình sao? Không. Hứa Lâm cắn chặt môi, lớn tiếng đáp lại. Hiện tại, Hứa Gia Kỳ như đã nắm rõ trong lòng bàn tay những tội ác xấu xa của Hứa Lâm. Cô dám đưa tấm ảnh đó ra, chắc hẳn bản thân đã có sự chuẩn bị từ trước. Đối đầu trực diện như vậy, xem ra không phải là cách hay, nên hay không nên tấn công Hứa Gia Kỳ. Hứa Lâm trầm tư suy nghĩ, dù ở phòng khách, nhưng cô ta cảm thấy bầu không khí vô cùng ngột ngạt, khó thở đến mức muốn vùng chạy khỏi đây. Hứa Lâm, con làm sao vậy? Cô ta mãi nghĩ cách đối phó với Hứa Gia Kỳ mà quên rằng bản thân đang đổ mồ hôi không ngừng. Thấy con gái căng thẳng đến tột độ, bà Hứa vội vàng đứng dậy, lấy khăn giấy lau mặt cho con gái. Gia Kỳ, con mệt sao? Có cần đi bệnh viện không? Để ảnh hưởng đến đứa bé trong bụng là không tốt đâu. Nhìn hai mẹ con họ kẻ tung người hứng, Hứa Gia Kỳ ước gì có thêm tí nhạc để cô có thể cười cho thoải mái. Họ lại đang đóng kịch đây mà, dù vở kịch hôm nay không có gì đặc sắc. Hứa Gia Kỳ là người điều khiển cuộc chơi, đương nhiên người làm con rối phải là Hứa Lâm rồi. Chúng ta về thôi mẹ. Dặn hết sự phẫn nộ trong lòng mình xuống, Hứa Lâm mới nói được một câu. Coi như cô gặp may. Bà Hứa không quên tỏ ra cao thượng. Tiếc là sự nhân từ đó đặt nhầm đối tượng. Hứa Lâm, hy vọng sẽ không phải gặp lại em thêm một lần nào nữa. Nếu không... Hứa Gia Kỳ nở nụ cười nguy hiểm, đứng dậy đi tới chỗ Hứa Lâm, đặt tấm ảnh vào trong tay cô ta rồi căn dặn. Chúc em may mắn. Sau khi cánh cửa khép lại,
Hứa Giai Kỳ mới thở phào nhẹ nhõm. Lần đầu vùng lên đấu tranh, cô thấy hơi thở mình như bị nén lại ở bên trong. Hứa Giai Kỳ, hôm nay mày làm tốt lắm. Mẹ con Hứa Lâm vừa đi ra, gặp Trình Huy đi làm về. Không để vụt mất cơ hội, Hứa Lâm giả bộ choáng váng mặt mày, rồi ngã ngay xuống hành lang trước căn hộ chung cư của Hứa Giai Kỳ. Nắm bắt được tình hình hiện tại, bà Hứa cũng phối hợp với cô ta làm một màn kịch mới. Hứa Lâm, con bị sao vậy? Hứa Giai Kỳ, cô đã làm gì con gái tôi? Tiếng hét của bà ta vang khắp tầng chung cư, tuy nhiên chẳng ai để ý tới. Lúc này, Trình Huy đến bên cạnh cô ta, nở nụ cười. Hứa Lâm, cô thích ngủ dưới đất lắm à? Bà Hứa ngẩng mặt lên nhìn hắn, khó chịu nói. Trình Huy, con nói vậy sao được? Cứ thử nhìn mặt cô ta mà xem, giả tạo. Trình Huy, bà Hứa tức giận lớn tiếng, nhìn bộ dạng nghênh ngang của hắn, sự thờ ơ với Hứa Lâm, bà không sao kiềm chế được cảm xúc trong lòng mình. Hai người cứ từ từ mà diễn kịch đi nhá, tôi bận lắm. Trình Huy lướt qua người Hứa Lâm, mở cửa đi thẳng vào căn hộ chung cư. Sau khi hắn phũ phàng bỏ đi, không bận tâm tới hai mẹ con Hứa Lâm, cô ta vẫn giả vờ nằm đó thêm một chút nữa. Cánh cửa đóng sầm lại, Hứa Lâm mới mở mắt, uể oải đứng dậy, phủi hết đất trên người. Nhìn sắc mặt khó coi của Hứa Lâm, bà hiểu con gái mình thất vọng đến mức nào. Quay lưng lại nhìn căn hộ của Trình Huy và Hứa Giai Kỳ, bà hận không thể đốt lửa thiêu chết bọn chúng. Tại sao hai người lại đối xử với con gái tôi như vậy? Hứa Lâm, niềm hy vọng tương lai của bà hôm nay lại bị chúng sỉ nhục, hạ thấp đến cả con chó cũng không bằng. Do đó, bà nhất định phải trả mối thù này. Rời khỏi chung cư nơi Hứa Giai Kỳ đang sống, Hứa Lâm đón taxi đến ngôi nhà hoang ở ngoại ô thành phố. Nơi đó có một người đang chờ cô ta. Mở cửa bước vào, Hứa Lâm ngửi được mùi khói thuốc nồng nặc khiến cô không ngừng ho lên sặc sụa. Tới rồi đấy à? Trong bóng tối, gã lên tiếng, như đã hứa, hôm nay là ngày hai người họ tiến hành giao dịch. Tôi muốn ông theo dõi cô ta. Khi nào cô ta sinh em bé thì báo cho tôi biết. Hôm đó tôi cũng sinh. Dù số tuần chênh lệch nhau, nhưng Hứa Lâm tự tin mình có thể thực hiện chót lọt kế hoạch này. Chỉ cần một bộ trang phục của y tá, Hứa Lâm sẽ có được thứ mình muốn. Cô vẫn chưa từ bỏ sao? Rõ ràng hai người là chị em. Tại sao cô lại hận cô ta đến vậy? Không lẽ lý do đơn giản là chỉ vì một người đàn ông thôi? Lý do? Chưa ai hỏi cô lý do vì sao lại ghét Hứa Giai Kỳ đến vậy. Bản thân Hứa Lâm chỉ biết từ lúc đi học, cô liên tục so sánh với chị nên lúc nào bản thân cũng thấy kém cạnh hơn. Nhiều khi Hứa Lâm còn ước giả như Hứa Giai Kỳ biến mất hoặc cô là chị ta, hẳn cuộc sống sẽ sung sướng biết bao. Tiếc là giấc mơ hoang đường như vậy không thể thành sự thật. Không liên quan tới ông, cứ làm theo lời tôi nói là được. Tùy cô. Gã là người làm dịch vụ, đương nhiên không có quyền thay đổi ý định của khách hàng. Dù ở bất cứ đâu cũng vậy, gã chỉ biết làm theo yêu cầu được sao mà thôi. Nhận nhiệm vụ là hoàn thành, mọi chuyện đơn giản chỉ có vậy. Khi Hứa Lâm ra khỏi ngôi nhà đấy, người cô ta ám đầy mùi thuốc lá của gã. Nhìn đến bầu trời tối đen như mực, cô ta khẽ mỉm cười. Hứa Giai Kỳ, nếu lần này chị thắng, tôi sẽ buông tay. Buông tay đồng nghĩa với việc chấp nhận thất bại. Hứa Lâm, cô ta thực sự mong muốn điều đó xảy ra sao? Một đêm đi qua, Hứa Giai Kỳ tự động viên chính mình rồi thay áo quần đi làm. Gần đây, sức khỏe của cô không được tốt, có khi phải nghỉ làm sớm hơn dự định. Không có người thân bên cạnh, cô không thể hình dung được ngày mình hạ sinh em bé ra sao. Một mình cô và đứa con ở bệnh viện, cảm giác có lẽ cô quạnh lắm. Con à, chúng ta phải cố gắng lên nhé, tuyệt đối không được bỏ cuộc đâu. Hứa Giai Kỳ vừa mở cửa đi ra, liền gặp Trịnh Huy đang dựa lưng vào tường ngủ gục. Hắn ở đó làm gì trong khi có nhà lại không ở? Mặc kệ người đàn ông đó đang nhắm mắt, Hứa Giai Kỳ lén lút dạo bước đi nhanh. Giai Kỳ, em muốn trốn hay sao? Bước chân vừa đặt xuống nền gạch đã bị hắn phát hiện. Trịnh Huy từ từ tiến lại chỗ cô, nhẹ nhàng hỏi. Em ăn sáng chưa? Không cần anh quan tâm, bớt làm những chuyện dư thừa đi. Anh lo cho em 1, lo cho con chúng ta 10. Kỳ Kỳ à, đừng lạnh lùng với anh có được không? Hứa Giai Kỳ không nói gì, cứ vậy đi vào thang máy. Cánh cửa vừa khép lại, Trịnh Huy đã lên tiếng năn nỉ. Vợ ơi, ăn một chút gì đi em không ăn con chúng ta sẽ đói đấy. Anh im đi có được không? Những người cùng tòa nhà nhìn họ mỉm cười. Hứa Giai Kỳ ngại đến mức không biết giấu mặt vào đâu. Trịnh Huy, mới sáng sớm mà hắn đã lên cơn rồi sao? Cứ kiểu này, sao cô có thể yên ổn sống qua ngày được đây? Trịnh Huy, anh thôi đi. Kỳ Kỳ,
Khi nào em xong thì anh sẽ im. Nhẹ nhàng không được, hắn quyết định mặt dày đến cùng. Ra khỏi thang máy, hắn vẫn bám cô không buông. Rất nhanh chóng, hình ảnh của đôi vợ chồng trẻ đã lọt vào trong mắt xanh của một vài người. Thích thú chụp vài tấm ảnh. Bé ơi, em đi chậm thôi. Ra tới bên ngoài, còn chưa kịp vẫy tay gọi taxi, một chiếc xe mô tô đã lao về phía Hứa Giai Kỳ. Khoảnh khắc đó, trái tim của Chỉnh Huy ngừng đập, không cảm nhận được hơi thở của chính mình. Giai Kỳ, em... Chiếc xe lao tới, Chỉnh Huy đưa tay kéo Hứa Giai Kỳ vào lòng. Thuận theo chiều nghiêng của cơ thể, Chỉnh Huy ngã xuống đất, trên người hắn là Hứa Giai Kỳ. Xe mô tô lao vào gốc cây bên đường, khói từ từ bốc lên. Một lúc sau, được sự hỗ trợ của mọi người, tình trạng của cậu thanh niên đó mới khá hơn. Nằm trên người Chỉnh Huy, Hứa Giai Kỳ mặt cắt không còn giọt máu. Tình huống vừa rồi xảy ra quá đột ngột, khiến cô không kịp trở tay. Suýt nữa, hai mẹ con cô gặp phải chuyện lớn rồi. Giai Kỳ, em không sao chứ? Hai tay ôm chặt lấy cô, Chỉnh Huy nhẹ nhàng hỏi. Cả cơ thể của hắn bị đập xuống đất, cảm giác đau buốt lan khắp cơ thể. Tuy vậy, thứ hắn lo nhất chính là tính mạng của hai mẹ con Hứa Giai Kỳ. Nếu họ có chuyện gì bất trắc, cả đời này hắn cũng không thể tha thứ cho chính mình. Không sao, anh có sao không? 5 phút trôi qua, Hứa Giai Kỳ mới có thể mở miệng nói chuyện. Cảm giác lo sợ hồi hộp vẫn còn dâng lên trong lòng cô. Nếu ban nãy không có anh, cô tự hỏi tương lai của mình sẽ ra sao, có khi nào. Vậy anh yên tâm rồi. Thở phào nhẹ nhõm, Chỉnh Huy ngất luôn ngay sau đấy. Chỉnh Huy, Chỉnh Huy. Trong bệnh viện, Hứa Giai Kỳ ngồi bên cạnh Chỉnh Huy. Khi anh đang hôn mê, cô có cảm giác như thời gian đang ngừng lại vậy. Chỉnh Huy, có phải anh muốn chết lắm không? Anh không muốn chết, anh chỉ muốn ở bên cạnh mẹ con em. Nhìn sâu vào mắt cô, hắn khẽ đáp. Hứa Giai Kỳ không sao, hắn có thể yên tâm rồi. Nói được 1-2 câu lại thiếp đi. Thuốc mê đang từ từ ngấm vào máu. Không cãi vã, không tranh luận. Tất cả những gì Hứa Giai Kỳ có thể làm là ngồi đây chăm sóc hắn, chờ kết quả chẩn đoán từ phía bác sĩ điều trị. Cô hy vọng mọi thứ sẽ ổn, ít nhất là đối với người đã có ơn với mình. Chỉnh Huy, từ bao giờ anh lại ngốc đến vậy? Khi kết hôn, ai chẳng muốn được sống bên nhau trọn đời, cùng xây dựng hạnh phúc. Vậy mà chỉ trong 3 năm ngắn ngủi, cuộc hôn nhân của cô và Chỉnh Huy lại đi tới con đường đổ vỡ. Thực lòng, Hứa Giai Kỳ chưa bao giờ mong muốn điều đó xảy ra. Yêu nhau rồi kết hôn, Hứa Giai Kỳ mang theo nhiều kỳ vọng đặt vào cuộc tình này. Sau chuyện tình tan vỡ với Lục Phiến Dương, chính Chỉnh Huy là người đã cho cô niềm tin vào tình yêu thêm một lần nữa. Do đó, khi cùng anh bước vào lễ đường, ngoài cảm giác ngọt ngào, hạnh phúc ra, cô chưa từng nghĩ tới mình sẽ có ngày này. Hứa Giai Kỳ, mày ngây thơ quá rồi. Mùi thuốc khử trùng làm cô khó chịu, thỉnh thoảng phải ra ngoài hành lang hít thở, điều chỉnh lại trạng thái của chính mình. Trong lúc Chỉnh Huy còn hôn mê, cô nhờ điều dưỡng viên để ý tới hắn, còn bản thân thì đón xe tới quán cà phê. Cô đã trễ giờ làm mà không kịp báo trước một tiếng. Lần này, quản lý có đuổi việc mình không? Cô lo lắng lặp đi lặp lại ý nghĩ này trong đầu. Vừa đi tới cuối hành lang, Hứa Giai Kỳ phải dừng lại khi có người cản đường cô. Cậu là người đã tông xe vào chúng tôi đúng không? Cô nhận ra anh ta, dù khi đó bản thân chỉ nhìn thấy mỗi đôi mắt của đối phương. Em xin lỗi chị, em... Cậu ta cúi đầu, tỏ vẻ ăn năn hối lỗi. Chuyện này là sao? Cậu ta không phải người do Hứa Lâm thuê để giết cô sao? Cậu... tại sao lại? Em mới mượn được mô tô của bạn, nên cứ vậy leo lên, không ngờ là... Cậu ta vừa cúi đầu vừa nói, nhìn cậu ta một lượt từ trên xuống dưới. Hứa Giai Kỳ có thể đoán được phần nào tuổi tác, một cậu học sinh cấp 3. Được rồi, em về đi, chuyện này chị không muốn truy cứu nữa. Nhưng mà anh kia sao rồi chị? Vô tình gây ra tai nạn, cậu ta cảm thấy vô cùng áy náy. Giả sử bệnh tình của Chỉnh Huy trở nặng, hẳn cậu ta khó mà tránh được liên can. Không sao đâu. Vỗ vai an ủi cậu học sinh, Hứa Giai Kỳ tới quán cà phê chỉnh diện, gặp quản lý ở trước cửa. Hứa Giai Kỳ khẽ cúi đầu. Cô vào trong gặp tôi một lát. Vâng. Quản lý đi trước, Hứa Giai Kỳ lẽo đẽo đi theo sau. Chị Kỳ, sao hôm nay chị đến muộn vậy? Nói chuyện sau nhé. Hứa Giai Kỳ mở cửa đi vào trong. 30 phút sau, cô trở ra với khuôn mặt buồn, đoán chắc là cô bị khiển trách. Về đến nhà, Hứa Giai Kỳ nấu cháo rồi đem đến bệnh viện cho Chỉnh Huy. Cánh cửa vừa mở, cô đã thấy Hứa Lâm ở đó, còn cầm tay hắn khi hắn đang hôn mê.
Hứa Lâm, chị... Hứa Lâm lật đật đứng dậy, nhìn Hứa Giai Kỳ với ánh mắt sợ hãi. Trước khi đến ngày sinh, cô bắt buộc phải tỏ vẻ đáng thương. Chỉ khi làm như vậy, Hứa Lâm mới có cơ hội để xoay chuyển tình thế. Đừng gọi tôi là chị, tôi không có diễm phúc đó đâu. Em biết lỗi rồi, chị làm ơn tha cho em một lần được không? Hứa Lâm tiến lại gần, cầm tay Hứa Giai Kỳ rồi mở lời cầu xin. Tiếc là với một người đã hiểu rõ bản chất của Hứa Lâm như cô, đương nhiên là không thể dễ dàng mắc bẫy như vậy rồi. Cô ra ngoài đi, trước khi tôi nổi giận. Hứa Lâm ngoan ngoãn ra khỏi phòng bệnh của Trịnh Huy. Trong tay Hứa Giai Kỳ có bằng chứng tố cáo cô ta với cảnh sát. Hứa Lâm không thể khinh suất được. Cô ta đi rồi, Hứa Giai Kỳ mới chậm rãi ngồi xuống bên cạnh giường bệnh. Em ghen à? Hắn mở mắt, cầm tay cô rồi mỉm cười. Thật ra từ lúc Hứa Giai Kỳ bước vào, Trịnh Huy đã tỉnh rồi. Tuy vậy, hắn muốn thử xem phản ứng của cô ra sao. Với hắn, đây chính là lúc thăm dò tình cảm của cô. Nếu Hứa Giai Kỳ còn yêu, còn rung động, thì cơ hội của hắn vẫn còn. Ngược lại, những gì hắn làm dường như vẫn chưa đủ để lay chuyển trái tim cô. Anh tỉnh rồi, sao còn giả vờ nằm im? Không lẽ muốn Hứa Lâm cầm tay mình à? Không có, anh chỉ... Thôi bỏ đi, tôi không bận tâm đâu. Cháo ở đấy, anh thích thì tự múc mà ăn. Dứt lời, Hứa Giai Kỳ bỏ ra ngoài, cánh cửa đóng sầm lại ngay trước mặt hắn. Giai Kỳ, em không thể cười với anh được sao? Đã không ít lần hắn tìm mọi cách để thu hẹp khoảng cách với cô, nhưng xem ra tình hình không khá hơn là bao. Mặc cho hắn vì cô mà bị thương, cô cũng không mảy may mà động lòng. Với những gì đang diễn ra trước mắt mình, tâm trạng của cô có chút hỗn loạn. Giai Kỳ, không lẽ mày vẫn chưa quên hắn được sao? Trịnh Huy đã 2 lần xả thân cứu cô, Hứa Giai Kỳ có chút cảm kích. Tuy nhiên, nếu hắn ngỏ lời quay lại, chưa chắc cô đã đồng ý. Tổn thương vẫn còn đó, có lý nào cô lại dễ quên như vậy? Thêm một thời gian nữa, mọi chuyện sẽ ổn cả thôi. Song song với đó, trong phòng bệnh, Trịnh Huy ngồi dậy, với tay lấy tô cháo, nhưng lại bất cẩn để nó rơi xuống vỡ tan tành. Thanh âm của tiếng thủy tinh vang lên, Hứa Giai Kỳ vội vàng mở cửa đi vào, thấy hắn còn ngơ ngác nhìn mình, cô thở phào nhẹ nhõm. May quá, chỉ là một cái tô thôi. Trong khoảnh khắc, Trịnh Huy cảm nhận được sự lo lắng trên gương mặt của cô. Hứa Giai Kỳ, rõ ràng là chúng ta vẫn còn yêu, tại sao không cho nhau một cơ hội để làm lại? Có phải em đã động lòng với ai rồi không? Tiến lại gần Trịnh Huy, Hứa Giai Kỳ lạnh lùng hỏi. Anh có sao không? Không sao, chỉ bị phỏng chút thôi. Hắn đưa bàn tay ra, ngón trỏ và ngón cái đã ửng đỏ, màu da khác với những ngón tay còn lại. Trịnh Huy chú ý quan sát nét mặt của cô, nhưng Hứa Giai Kỳ tuyệt nhiên không có sự thay đổi nào. Đợi tôi một lát. Để lại Trịnh Huy với những mảnh thủy tinh dưới sàn nhà, Hứa Giai Kỳ ra ngoài. Rất nhanh chóng, cô đã quay trở lại với một hộp thuốc y tế trên tay. Tôi vừa mượn được của bệnh viện, anh tự xử lý vết thương đi. Anh không làm được, anh có tay có chân, không lẽ bắt tôi phải hầu sao? Trịnh Huy thở dài, nhưng cánh tay còn lại đang truyền dịch lên cho cô xem. Hứa Giai Kỳ thấy vậy liền im lặng không nói gì nữa. Ngồi xuống bên cạnh giường, cô cẩn thận xử lý vết thương cho hắn, dùng tăm bông nhúng thuốc khử trùng rồi lăn nhẹ qua lại. Tiếp đó cô dùng thuốc mỡ bôi lên chỗ bị bỏng, từng chút một. Giai Kỳ, mình quay lại với nhau được không em? Hắn nhìn cô chậm rãi mở lời. Bàn tay cô hơi khựng lại, nén hơi thở xuống lồng ngực. Hứa Giai Kỳ không dám nhìn thẳng vào mắt hắn, chỉ giả vờ như không nghe thấy. Anh sai rồi, anh hối hận rồi. Kỳ Kỳ à, chúng ta... Tôi bôi thuốc xong rồi đấy, anh nghỉ ngơi đi. Vội vã đứng dậy, Hứa Giai Kỳ đi thẳng ra ngoài, đóng cửa lại. Trong mắt Trịnh Huy, hình bóng Hứa Giai Kỳ bị cánh cửa che khuất. Những gì hắn lưu lại chỉ nằm lại trong trí nhớ mà thôi. Buông một tiếng thở dài, hắn đưa bàn tay bị bỏng của mình lên xem. Giai Kỳ, sao em không bôi thuốc bỏng mà lại bôi thuốc đỏ? Đột nhiên, hắn ngỏ lời quay lại. Hứa Giai Kỳ không phản ứng kịp. Ngoài việc trốn tránh, cô còn biết làm gì nữa. Thành công thoát khỏi sự thăm dò của Trịnh Huy, Hứa Giai Kỳ nhận ra chống ngực của mình vẫn đang đập dồn. Nếu không còn yêu hắn, tại sao cô lại bối rối? Hứa Giai Kỳ, tỉnh táo lại đi. Vừa cổ vũ bản thân, Hứa Giai Kỳ vừa rời khỏi bệnh viện. Trước khi về nhà, cô cần ghé đến một chỗ. Hứa Giai Kỳ đi rồi, Trịnh Huy lại lủi thủi trong phòng bệnh một mình. Lúc này, điện thoại hắn đột nhiên đổ chuông, người gọi đến là Hứa Huy Hoàng. Sao rồi? Cách của tao có thành công không?
Thất bại, cô ấy rất hờ hững với tao, hình như không còn tình cảm gì nữa. Từ trước tới giờ, Trình Huy luôn tự tin vào khả năng quan sát và phán đoán của mình. Thế mà trước vợ cũ, người đã từng chung sống với anh 3 năm, lại chẳng tài nào nhìn thấu tâm can của cô. Hứa Giai Kỳ, rốt cuộc em đang nghĩ gì? Có thể nói anh biết được không? Chỉ cần cô lên tiếng, hắn sẽ cố gắng hết sức để khiến cô hài lòng. Thứ hắn cần là cơ hội, mà người nắm giữ cơ hội đó lại là Hứa Giai Kỳ. Trong lúc hắn còn triển miên suy nghĩ thì đầu dây bên kia đã lên tiếng. Giai Kỳ còn yêu Lục Phiến Dương sao? Tao cũng không biết. Hắn chưa hỏi, mà có hỏi chắc gì đã có câu trả lời. Hiện tại hắn chỉ biết Lục Phiến Dương sắp kết hôn với Lâm Quân Giao, ngoài ra không biết thêm gì cả. Khó mà đoán được cô còn tình cảm với Lục Phiến Dương hay không. Người ta nói tình đầu luôn khắc sâu trong lòng. Vậy trong tim cô, hình bóng của Lục Phiến Dương có như thế không? Bây giờ mày tính như thế nào? Hay là buông tay đi? Không cần Hứa Huy Hoàng nhắc, hắn đã từng nghĩ đến chuyện từ bỏ rồi. Chỉ là mỗi đêm sau khi từ công ty trở về, nhìn khắp căn nhà một lượt, hắn lại nhớ đến cô da diết. Khi Hứa Giai Kỳ vẫn còn đấy, hắn mặc nhiên không để ý tới tầm quan trọng của cô. Mãi cho tới khi hai người họ ly hôn, Hứa Giai Kỳ rời đi, hắn mới lờ mờ nhận ra mình đã đánh mất một thứ quan trọng, tình yêu. Hắn dùng những năm tháng thanh xuân để yêu một người, thế mà khi đã có cô, hắn lại không biết trân trọng. Tao sẽ suy nghĩ thêm. Ngày nào Hứa Giai Kỳ vẫn chưa tái hôn, ngày đó hắn vẫn kiên trì theo đuổi cô. Đến một ngày nào đấy, hắn tin rằng sự cố gắng của bản thân sẽ có kết quả. Giả sử hắn không có ngày đấy thì việc buông tay là điều tất yếu. Kết thúc cuộc gọi với Hứa Huy Hoàng, Trình Huy bước xuống giường, ra ngoài tản bộ. Gần trưa, không khí trở nên oi bức khiến người ta khó chịu. Từ bệnh viện, Hứa Giai Kỳ đi thẳng tới gặp bà Trình. Cháu chào bác. Hứa Giai Kỳ lễ phép lên tiếng. Bà Trình hơi ngẩn người vì cách xưng hô lạ lẫm này. Suýt chút nữa thì bà quên mất Hứa Giai Kỳ đã chẳng còn là con dâu của nhà họ Trình nữa rồi. Con vào nhà đi. Từ đầu đến cuối, bà vẫn giữ nguyên cách xưng hô thân mật như xưa. Một khi đã thành thói quen, con người khó mà bỏ trong một sớm một chiều. Cháu có chuyện muốn nói với bác. Hứa Giai Kỳ úp mở. Con cứ nói đi, mẹ nghe đây. Nghe vậy, Hứa Giai Kỳ không giấu được xúc động trong ánh mắt. Xin lỗi, con cũng muốn gọi bác là mẹ, nhưng không thể mở lời. Gạt bỏ hết những suy nghĩ vẩn vơ, cô hít một hơi thật sâu rồi nói. Con có thai rồi, đứa bé đúng là con của anh ấy. Các bạn thân mến, tập 9 đến đây là kết thúc rồi. Nếu thấy câu chuyện này hay, các bạn có thể để lại những bình luận tích cực ở bên dưới để ủng hộ cho Kiều Hoa và toàn bộ ekip. Các bạn thân mến, câu chuyện này cũng đang dần đi vào hồi kết và càng ngày câu chuyện này càng hay, sự thật đã dần được hé lộ. Các bạn hãy theo dõi hết câu chuyện này nhé. Kiều Hoa xin cảm ơn quý vị và các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.